Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Sáng tạo Olympus. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách để chúng ta có thể xóa thâm quầng mắt hoặc là thâm quầng nách, những cái vị trí mà màu tối ở trên da của người. Cái nội dung mình làm hôm nay là xuất phát từ một bạn ấy gửi riêng cho mình một cái video của bên Trung Quốc. Như các bạn nhìn ở trên màn hình, đấy là cái cách mà người Trung Quốc người ta làm. Nhưng mà ở đây thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn để các bạn hiểu. Nhưng mà mình lưu ý luôn nhé, cái video mà người Trung Quốc người ta làm là người ta đã làm tắt một số những cái cài đặt, nên là các bạn làm mà không có cái sự cài đặt đó thì các bạn không thể nào mà làm ra được đâu. Đầu tiên là các bạn hãy mở cái ảnh mà các bạn muốn xử lý bằng Photoshop. Sau đó các bạn hãy ấn Ctrl J, chúng ta sẽ nhân đôi cái layer này lên và các bạn hãy vào cái phần Filter, Other và High Pass. Ở đây High Pass các bạn hãy đặt cho mình một cái thông số sao cho chúng ta chỉ nhìn thấy cái phần thâm quầng mắt này thôi nhá. Đó, các bạn đang nhìn thấy cái phần thâm ở đây. Mỗi một cái hình ảnh nó sẽ có cái độ phân giải khác nhau, nên là các bạn phải nhìn vào cái ảnh chất lượng của chúng ta để chúng ta có thể đoán nhé. Ở đây thì cái ảnh này nó không được nét lắm, nên là mình sẽ để cái thông số là 1/2. Ok, các bạn hãy tạo cho mình một cái layer mới và kéo cái layer này xuống dưới cái layer High Pass. Cái layer trên cùng mình sẽ để tên cho nó là Effect nhé. Cái layer ở phía bên dưới mình sẽ để tên là Main. Sau đó các bạn chọn cho mình cái layer Effect ở trên và ấn phím Alt. Các bạn để cái chuột trái của chúng ta vào cái vị trí giữa cái đường biên giữa cái Effect và Main. Click vào thì các bạn sẽ thấy là cái Effect và Main đã clipping match cho nhau. Và các bạn để cái layer Effect chế độ hòa trộn là line các bạn nhé. Bạn chọn lại cái layer Main giúp mình và các bạn ấn phím tắt là Y. Chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ là eyedrop này, chỉ cho một cái điểm màu. Cái phần này quan trọng nhất là các bạn hãy chỉ một cái điểm màu ranh giới giữa cái màu thâm quầng và cái màu sáng, thì các bạn phải đặt ở giữa cái hệ màu đó. Nếu như các bạn để sáng quá thì nhìn nó sẽ không thật, mà để vào vùng tối thì nó vẫn còn vết thâm quầng các bạn nhé. Nên các bạn hãy để ở giữa. Các bạn để cho mình cái sample size là 3x3, vì cái ảnh của mình chất lượng thấp nên là mình sẽ để cái thông số này. Nếu như ảnh của bạn chất lượng cao hơn thì các bạn hãy để tương ứng tỷ lệ 5 hoặc là 11 các bạn nhé. Các bạn phải tự đánh giá đó. Phần sample các bạn hãy chọn cho mình là current and below các bạn nhé. Đến đây rồi thì các bạn ấn tiếp cho mình cái phím tắt là B, là cái công cụ brush tool này. Các bạn hãy nháy phải, chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái nét cọ nó đã là cái nét cọ mềm chưa. Ở đây là nét cọ mềm rồi này, thì cái phần thông số các bạn có thể là cho sai tùy ý nhá. Bắt đầu là các bạn hãy tô, nhớ là phải tô ở cái layer main nhá, không phải layer trên effect đâu. Vậy là xong rồi các bạn nhé. Các bạn hãy click vào ẩn cái mắt main đi, các bạn sẽ nhìn thấy gốc. Và đây là sau khi chúng ta đã làm được. Nếu như các bạn muốn cái phần thâm quầng này nó mịn hơn thì các bạn hãy đổi cái chế độ hòa trộn sang là overlay, thì nó sẽ được mịn hơn các bạn nhé. Còn nếu như bạn để ở line and line thì là nhìn nó sẽ giống như cái da của chúng ta nhiều hơn, nên là theo mình là mình nên để ở line and line các bạn nhé. Rồi, cái video của mình cũng đến đây là kết thúc rồi. Nếu như bạn nào mà yêu thích cái nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này và hẹn gặp lại các bạn vào những cái video lần sau. Tạm biệt.